Roi đang làm gì đấy? Anh đang lái xe à? Đi mua đậu á? Mua đậu ở đâu đây? Ôi lái xe giỏi thế. Đấy, chạy nhanh thế. Nhưng mà trên xe buýt thế mà bên cạnh đấy là đi sườn để làm như kiểu là đặt số được. Mệt không?